Hôm nay chúng ta sẽ cùng quay về Thế chiến thứ hai để khám phá một trong những điều mà không phải ai cũng biết. Mỹ đã viện trợ những gì cho Liên Xô để giúp Liên Xô đánh bại phát xít Đức, mà chính xác hơn là Mỹ và các đồng minh phương Tây, chứ không chỉ riêng của nước Mỹ, dù nước Mỹ đóng vai trò chủ lực. Trước hết, phải khẳng định, vai trò của Liên Xô trong Thế chiến thứ hai là không thể thay thế. Liên Xô đã phải chịu những tổn thất nặng nề nhất cả về người, cả về của trong Thế chiến thứ hai. Họ là những người hy sinh nhiều nhất và cũng cống hiến nhiều nhất. Nhưng ở đó cũng có những sự hỗ trợ của Mỹ và phương Tây. Bạn đang quay về năm 1941, khi Thế chiến thứ hai nóng bỏng. Đức đã tung ra chiến dịch Barbarossa tấn công Liên Xô như vũ bão. Hàng triệu lính Đức, xe tăng gầm rú, máy bay gào thét trên bầu trời, tràn qua biên giới như những cơn bão. Hồng quân Liên Xô dù đông đảo và gan góc lại rơi vào tình thế ngặt nghèo. Vũ khí thiếu thốn, hậu cần rối như tơ vò, nhiều nhà máy bị phá hủy hoặc phải di rời gấp. Nói chung, đây là một tình hình ngàn cân treo sợi tóc của Liên Xô. Trong lúc nguy kịch đó, Mỹ, Anh và Canada, những nước thuộc phe đồng minh, nhận ra một điều: nếu Liên Xô sụp đổ, cả thế giới sẽ sụp đổ theo. Thế là họ khởi động một chương trình viện trợ khổng lồ, tạm dịch là cho vay và cho thuê. Mục tiêu là bơm vũ khí, phương tiện, thậm chí là cả nhu yếu phẩm, đồ ăn đến Liên Xô, giúp Liên Xô cầm cự và phản công. Nhưng cụ thể họ đã gửi những gì và những thứ đó đã thay đổi cuộc chiến ra sao? Hãy hình dung bạn là một người lính Liên Xô đang run cầm cập trong cái lạnh buốt xương ở ngoại ô Moscow vào mùa đông năm 1941. Xe tăng T-34 của Liên Xô thì rất tốt, nhưng số lượng lại chẳng đủ. Nhiều chiếc đã tan tành trong những tháng đầu chiến tranh. Rồi bỗng một ngày, bạn thấy những đoàn tàu chở đến những cỗ máy lạ lẫm. Đó là xe tăng Valentine từ Anh và Sherman từ Mỹ. Nói về Valentine, đây là một chiếc xe tăng nhỏ gọn do Anh sản xuất, không quá mạnh nhưng bền bỉ. Lính Liên Xô rất thích nó và gọi nó là Valia, ngay như tên của một cô bạn gái đáng yêu. Với lớp giáp dày và khả năng di chuyển linh hoạt, Valentine thường được dùng để hỗ trợ bộ binh. Trong những trận đánh lớn như là Stalingrad hay là Kursk, Valentine không phải là ngôi sao hàng đầu, nhưng nó luôn có mặt đúng lúc và đúng chỗ. Anh bạn này được nước Anh gửi đến với khoảng 3.800 chiếc, một con số không hề khiêm tốn. Còn Sherman, đây là xe tăng chủ lực của Mỹ. Sherman cao lớn, giáp tốt, khoang lái rộng rãi. Đó là một sự xa xỉ so với xe tăng Liên Xô vốn chật như một cái hộp. Nhưng nó cũng có những điểm yếu. Đó là dễ bị bắt lửa khi bị bắn trúng. Lính Liên Xô gọi vui nó là Ronson, ý chỉ loại bật lửa cháy ngay từ lần đầu tiên. Dù vậy, với hơn 4.000 chiếc Sherman được gửi đến, nó đã góp công lớn trong những chiến dịch, đặc biệt khi Hồng quân tiến vào Berlin vào năm 1945. Ngoài Valentine và Sherman, Anh còn gửi thêm Matilda, một xe tăng chậm chạp nhưng giáp dày như tường thành, và xe tăng Churchill, nặng nề nhưng đáng tin cậy. Mỹ thì đóng góp M3 Stuart, xe tăng nhẹ chuyên trinh sát, và M3 Lee, một thiết kế kỳ cục với pháo chính gắn ở thân xe. Tổng cộng hơn 10.000 xe tăng từ phương Tây đã đến Liên Xô. Dù không thể thay thế được T-34, những cỗ máy này đã giúp Liên Xô lấp đầy những khoảng trống trong những lúc nguy kịch nhất. Bây giờ hãy ngẩng đầu lên bầu trời. Không quân Liên Xô, dù anh hùng, cũng bị tổn thất nặng trong những năm đầu chiến tranh. Máy bay Yak và MiG thì tốt, nhưng số lượng chẳng đủ để đối đầu với chiến đấu cơ của Đức. May mắn thay, Mỹ và Anh đã gửi đến gần 14.000 máy bay chiến đấu và 3.700 máy bay ném bom, mang theo hy vọng cho Hồng quân. Nói đến máy bay chiến đấu, không thể không nhắc đến P-39 Airacobra của Mỹ, một ngôi sao thực thụ với thiết kế độc lạ, động cơ đặt ở giữa và pháo 37mm gắn ở mũi. Airacobra là cơn ác mộng của xe tăng và bộ binh Đức. Phi công Liên Xô yêu nó đến mức gọi nó là Kobruska, tức là con rắn hổ mang nhỏ. Hai phi công huyền thoại Rekhalov và Pokitskin đã lập hàng loạt chiến công khi lái Airacobra. Nhờ khả năng cơ động và hỏa lực mạnh, nó giúp Liên Xô giành ưu thế trong những trận không chiến ở Stalingrad và Kursk. Mỹ đã gửi gần 5.000 chiếc Airacobra, chiếm phần lớn trong số máy bay chiến đấu viện trợ. Đến cuối chiến tranh, Mỹ gửi thêm P-63 King Cobra, phiên bản nâng cấp của Airacobra, nhanh hơn, giáp tốt hơn, mang được nhiều vũ khí hơn. King Cobra được thiết kế dựa trên chính kinh nghiệm chiến đấu của Liên Xô. Nhưng khoảng 2.400 chiếc King Cobra đã đến vào quãng thời gian 1944-1945 khi mặt trận phía Đông đã ổn định. Thay vì đấu với Đức, nó tỏa sáng ở Viễn Đông trong chiến tranh Liên Xô-Nhật Bản. Ở đó, nó hộ tống máy bay ném bom, yểm trợ bộ binh và tấn công các vị trí Nhật Bản ở Mãn Châu. Về máy bay ném bom, Mỹ cung cấp A-20 Havoc
và B-25 Mitchell. Cả hai đều được phi công Liên Xô khen ngợi vì dễ điều khiển và hiệu quả. A-20 giỏi trong các nhiệm vụ tấn công tầm thấp, ném bom chính xác vào xe tăng và công sự Đức. B-25 thì linh hoạt, hoạt động được cả ngày lẫn đêm. Nhưng không phải máy bay nào cũng được yêu thích. Máy bay ném bom Harden của Anh là một cơn ác mộng. Harden giống như quan tài bay. May mà Anh chỉ gửi khoảng 20 chiếc nên thiệt hại không quá lớn. Những máy bay này không chỉ giúp Liên Xô giành ưu thế trên không mà còn hỗ trợ các chiến dịch lớn trên đường bộ, từ Stalin cho đến Berlin. Chúng là minh chứng cho sự hợp tác chặt chẽ giữa các nước đồng minh. Tiếp đến là xe bọc thép chở quân. Một chi tiết thú vị là Liên Xô gần như không sản xuất xe bọc thép chở quân trong Thế chiến thứ hai, trong khi Đức có những chiếc xe hiện đại. Hồng quân phải dùng xe tải hoặc đơn giản là đi bộ. May mắn là Mỹ và Anh đã gửi đến hơn 6.000 xe bọc thép chở quân, biến chúng trở thành những ngựa chiến không thể thiếu. Nổi bật là M3A1 Scout của Mỹ, nhẹ, nhanh và trang bị súng máy. Nó được dùng để trinh sát, chiếm cầu hoặc truy đuổi quân Đức. Lính Liên Xô thích nó bởi sự linh hoạt và độ tin cậy. Scout thường được dùng để bảo vệ xe của các tướng lĩnh Liên Xô, như một vệ sĩ thép ở trên chiến trường. Với lớp giáp mỏng nhưng tốc độ cao, nó giúp Hồng quân thực hiện các nhiệm vụ nguy hiểm mà không mất quá nhiều binh sĩ. Mỹ cũng gửi các xe bánh xích như là M2, M5, M9, chủ yếu để kéo pháo hoặc chở bộ binh. Những chiếc xe này bền bỉ, vượt được địa hình khó và trở thành xương sống của hậu cần Liên Xô. Anh thì đóng góp Universal Carrier, một xe bọc thép nhỏ nhưng đa năng, được dùng trong trinh sát hoặc vận chuyển đạn dược. Dù không phải vũ khí tấn công chính, những chiếc xe này giúp Hồng quân cơ động hơn. Giờ thì ra khơi, Hải quân Liên Xô dù mạnh ở một số khu vực lại chịu thiệt hại nặng khi Đức chiếm Ukraine, nơi đặt nhiều xưởng đóng tàu quan trọng. Phương Tây kịp thời gửi đến khoảng 500 tàu chiến và tàu hỗ trợ, từ tàu săn ngầm, tàu quét mìn đến tàu chở hàng và tàu phóng ngư. Ở biển Baltic và biển Đen, tàu săn ngầm của Mỹ và Anh giúp Liên Xô đối phó với tàu ngầm U-boat của Đức. Tàu quét mìn thì dọn đường cho những chiến dịch đổ bộ, đảm bảo an toàn cho hạm đội. Tàu phóng ngư lôi, đặc biệt là loại Enco của Mỹ, được đánh giá cao nhất, nhanh, linh hoạt và trang bị ngư lôi mạnh. Enco giúp Liên Xô tấn công tàu Đức và Nhật ở cả Đại Tây Dương lẫn Thái Bình Dương. Ngoài ra, những tàu chở hàng của phương Tây cũng mang đạn dược, thực phẩm và nhiên liệu giúp Liên Xô duy trì chiến đấu. Trong bối cảnh các cảng bị phong tỏa, những con tàu này là mạch máu của Hồng quân. Và bạn có biết được không, đưa những phương tiện chiến đấu này đến với Liên Xô không phải là dễ dàng. Hầu hết chúng được vận chuyển qua tuyến đường Bắc Cực, từ Anh và Mỹ đến các cảng của Liên Xô. Đây là những tuyến đường nguy hiểm bậc nhất, với băng giá, bão tuyết và sự tấn công không ngừng của tàu ngầm cũng như máy bay Đức. Hàng nghìn thủy thủ đã hy sinh để xe tăng, máy bay và tàu chiến đến được tay Hồng quân. Vậy, những phương tiện này có thực sự tạo khác biệt? Câu trả lời là có và rất lớn. Dù không thay thế được T-34, nhưng các xe tăng, máy bay và tàu chiến từ phương Tây đã giúp Hồng quân vượt qua giai đoạn khó khăn nhất. Chúng lấp đầy khoảng trống về số lượng, cải thiện hậu cần và tăng khả năng cơ động. Lấy ví dụ về trận Kursk vào năm 1943, một trong những trận đánh xe tăng lớn nhất lịch sử. Xe tăng Valentine và Sherman, dù không phải là lực lượng chính, đã hỗ trợ T-34 đánh chặn quân Đức. Hay như ở vùng Viễn Đông, P-63 King Cobra giúp Liên Xô đánh bại quân Nhật chỉ trong vài tuần. Ngoài ra, viện trợ phương Tây còn mang ý nghĩa tinh thần. Lính Liên Xô biết họ không chiến đấu một mình. Từ cánh đồng tuyết ở Nga đến những xưởng đóng tàu ở Mỹ, cả thế giới đang chung tay chống phát xít. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.